là chúng ta sẽ cùng chơi một tựa game. Nó cũng khá lâu rồi, nhưng mà cái chất game của nó thì nó phải gọi là hiện đại. Đúng, hiện đại. Mà hỏi tại sao mà cái game này nó hiện đại thì chơi thử là biết à. Play game à. Arcade là cái độ tập chơi á, còn đưa là cái này là mình chơi lắc nên là không thể nào chơi với bạn được, nên là mình phải chơi story. Mình quất cái normal đi, đủ mấy chơi ha, nó bắn viên vô đầu là chết mẹ liền. Đây là game của Ubisoft nha, mà được mấy bạn biết game nào của Ubisoft thì nó hay bắt lồn nha. Trừ mấy cái game chẳng hạn như David Gun. Don't I know you, sir? Don't believe so. I haven't been here in many years. Name's Silas Greaves. Silas Greaves? The bounty hunter? Used to be. Well, what are you doing here in Abilene? Just passing through. Got a little business to take care of. Well, sir, it would be an honor if you would allow me to buy you a beer. Hell, son, it would be my honor to drink it. I'm Molly. Howdy. I'm Dwight. That's Jack and Steve. Ben's behind the bar. Oh, I bet you got some great stories. A couple. Any of them true? Jack, be nice. A few. What about your shootout with Henry Plummer's gang in Bannock, Montana? Is that where you started as a bounty hunter? That's what it says in this here dime novel. Don't believe everything you read in them dime novels, boy. First man I hunted was back when I was riding with Billy the Kid. You knew Billy the Kid? Damn right. That scrawny son of a bitch had no fear. Wouldn't back down for nobody. I heard he collected the 10 stars on any crooked lawman he crossed. It was a war, boy. The Lincoln County War. And Billy promised his regulators would take the life of every bastard who helped bushwhack John Tunstall. Kid had a big chip on his shoulder and a hair-trigger temper. Made him dangerous as hell. Kích thịt dealer đó nổi tiếng lắm, sau đó bị ai đó bắn chết thì không biết, thì đó anh hùng nên là bởi vì mới có nhiều phim nữa. Nói chung là style game à. Đi toàn mắt à. It was about 30 years ago. Yeah. Billy was hiding out in an abandoned farm near Cái này Stinking là Spring. nó kể về câu chuyện mà nó đi giết Billy the Kid. I threw in with the kid because the man I had sworn vengeance on was riding with Billy's enemies. But before I tell you why I want that son of a bitch dead, let me tell you what happened that day. I was heading back to the hideout when suddenly I had this funny feeling. Funny, ha-ha? No, Steve. The other kind of funny. Con bò con trâu hả? Con bò ơi, trâu làm béo có giống dài vậy, tôi hết hồn đủ má này. Gì đây? Má không ngờ ngày xưa người ta hay vậy luôn á. Thật ra thì ngày xưa nó còn hay hơn là bây giờ nữa. Ngày xưa các bạn nó đi bấm không là để mở tập Z. Có không, còn chữ O mà. Má tù vãi lồ. I knew those two morons would never let me through. I had no choice. Con cày à? Nó kìa. Thì ngày xưa thì phong cảnh rất là an toàn, nhưng mà nó rất là an nhàn. Đi thì cũng cảm thấy thích thú. Còn mà bây giờ bạn ngồi trong nhà không được cụ, nó như mình vậy nè. Công linh. Bắn thì nói gì tiếp. Chỉ còn mấy Was it Pat Garrett's posse? Oh yeah. I heard the shots and I knew I had to move fast. Garrett and his army of deputies had surrounded the entire homestead. I decided to help Billy and the boys out a bit. So that's just what I did.
né đạn được nè. Thấy được viên đạn nó bay đó mà nó né sao. As the governor of New Mexico was paying for the kid's apprehension, Garrett was able to hire every gun hand in Lincoln County. Cái bên bắt ngoài đó nó giống như là ui à. Gì đây? What the fuck? Bấm U là để nâng skill hả? Nâng này để được 2 cái súng. Ok. Được nè. Cái nâng khi đó xong bấm số 1 hay số mấy đó, chẻ chuột lên. Watch out! Bấm người thử nha. He's right behind us! Where the hell's Garrett? Never around when you need him! Come on! Không có nào bắn nó lên mình không có né Garrett's đạn. men were running around like a bunch of chickens with their heads cut off. Still, one of them reached the water tower. Đủ má, phải luôn. Not a bad idea. It would be a turkey shoot from up there. Đủ má, né đạn, phải luôn. Luckily, these shooters Garrett hired weren't the sharpest tools in the Nếu shed. mà né đạn như thiệt, thịt mẹ bắt cái lồn. Cái lồn. A lot of them were saddle tramps or sod busters or drunken drifters looking to make a few bucks. Mẹ bắn súng mà đi bộ, mẹ cha. Then, Phải lội gì đây I trời. heard a friendly voice yelling at me from the window. Back door! We'll cover you! Try aiming! Shoot Nhìn flag! cũng là... Truth be told, things weren't much better behind the house. I cut their numbers in half, but that just made the ones that were left twice as mad. They made up for their lack of skill with a seemingly endless supply of ammo. It was a bit of a slog, but I finally fought my way around the back of the house. And like that, I was inside, none the worse for wear. Ủa bồ mình á, điệp mẹ nó bắn. I passed 30 days. Mình chúc thôi. Đủ má ngàn sớm khóc kìa. Một vụ ẩu đả vừa xảy ra. Chức năng đặc biệt đâu trời. Đua em mình mili bích lao đi bay. Object skill là E. Up là 4 ngày. Switch enemy space. Ôi, And upstairs, I found Billy and Charlie Buried in Bolton. a rat in a gì trap! vậy? Cái móng ngựa đó. You think you Tao can có kill cưỡi me ngựa đó, too? thôi cho cái móng ngựa làm lồn gì. How about that? Gì đây? Rắc shot. Vết nứt viên đạn. 21 giết Billy 21 looked người at me vào and lúc said, 21 tuổi. "About time, amigo. Grab a gun and get to the window." Wait, so you were friends with Billy the Kid? Em Winchester nè. Yeah, sort of. Đồ mắt cái Winchester Anyway, we nè, were xuống thẳng surrounded đầu. by dozens of deputized shooters who wanted to do us. Lắm rồi nè. Súng kéo là bắn đã. Đa số là một ngày rồi mà nói chung bắt I'm đầu telling you, tính Garrett, they đi. were dropping like flies, but they just kept on coming. Nha. I think I got one! That's when Charlie got hit. "They're catching us in a crossfire," shouted Billy. "Get to the other side." Ê, đéo nè mày. Từ từ để mình nghiệm lại chút coi cái hát của mình control này nè. Lộn. Cái switch enemy này là bắn ra. Cái chữ T không ta? Chữ A chữ T.
sao mà mày vậy luôn á. Thôi thì sao lại mẹ chứ hãm lồn quá anh ơi. Game Razer thật là hãm lồn quá đi. Tí mẹ tốt chất hãm lồn. Ủa hết chưa? Ây da, đứa nào bắn vậy? Fucking welcome. Nay thắc mắc sử dụng cái hình đầu lâu thì sao nè. Nãy quên đọc. I don't know how many of those cocksuckers I personally put down, but it was pretty clear, even to Billy, that maybe discretion was the better part of valor. What's that mean? It means that it was time to cut and run. They got a Gatlin, Billy shouted. Get the horses and bring them round back. I'll draw their attention. Cái này là long combo, long stop kill Ransom. Cái này là kiểu như phải lọc trong game cái combo ha. Còn cái này là gì? Nâng cái này xong mới được nâng bên đây. Ôi mẹ bà nó. Nâng này thì được nhiều đạn hơn. I said that it was time to cut and run. He directed that order at me, and I thought, why the hell do I have to do it? Many would have fled in my place. But I had that false sense of invincibility that many young men, like Jack here. What are you saying, old man? Yeah, he better be. Mr. Greaves, please continue. Please, call me Cyrus. Now, where was I? What was that? You were heading for the barn. Gì đây? Ôi. Quay nào. Making my way past the Passel of Quay Fallen nào Hope. cái gì vậy? Auto headshot hả? Đù má. Sounds like Garrett hired a whole regiment of hired guns. Yeah, and just when I thought I was done with them, more of these hapless bastards would pop up. Finally, I had the stables within my reach. After the fight, maybe we could treat ourselves to some fried chicken. Ai lộn đúng là cao bò. Má nhảy lên cao xuống. Má headshot chưa? Hit. And that's when I met Sheriff Pat Garrett. I read that you went toe-to-toe with him, sir. That backstabbing bastard with that tacked-on tin star. Đây thế nào? Cái game này nói chung là game ok thôi. Oh. Bắn solo, bắn solo, bắn solo. Các bạn solo, solo, solo. Hamster. Bắn solo nha. Mình kìa tụi má đẹp trai vãi Challenged rồi. him to a showdown.
có một cái tóc dài. You read that in a dime novel? It said he showed no fear as he took your measure with eyes like a rattlesnake. Giờ chuẩn bị hai anh em solo, anh em solo. Keep your enemy in focus using lens chuột rồi để đó, kiểu vậy, đó. Nhắm cho thật chặt vô. Phải đi đâu? How to. Nghe đầu nó canh như nào. Nó lúc đầu dễ. Mấy game lúc đầu nhìn dễ lắm chứ điệp nè. Ôi. Đủ. Đi con mẹ. Nháo lồn thế này. Từ từ, mình dùng con chuột hình như là. Đúng rồi. Mình cảm thấy sợ nó mà thôi khỏi đi. Để chơi trò phản xạ nhau các bạn. Oh yes, được rồi. Killed her. In Phải a là bắn fair hụt fight. viên. Is that what that Penny Dreadful said? Má gặp mình cái trường hợp này mình nói súng rồi mình That bắn ain't chết what mẹ I mà meant chơi when đó. I said Chơi I'm phản xạ Van nha. Pat Garrett. So let me start again. I finally reached those damn stables. Dạ. What the fuck gì vậy? Stepped inside, and last thing I heard was Garrett's voice. That's not Billy. And go on. How did it end? And, boy, that was just the What the beginning. fuck is that? Đi con mặt nào vậy? Đủ má đụng một cái. Hồi, no. Đây là game Gunslinger. Nếu mà bạn thấy hay á, thì So mấy what bạn happened? Did Garrett arrest you? nhớ Yeah, coi mình tiếp nha. after I Nhớ came là to, nhất là huyết chặt đi với bastard khen had clocked me with his nhớ coat. nha. End game nha. Bye, motherfucker. And the kids surround.